Xin chào các bạn. Đường hầm mà các bạn đang nhìn thấy không được xây dựng trên đất liền, mà nó là đường hầm được xây dựng xuyên qua biển sâu. Nước biển ở khắp mọi nơi. Vậy đường hầm dưới biển được xây dựng như thế nào? Tại sao lại phải dành quá nhiều thời gian và tiền bạc để xây dựng một đường hầm xuyên biển? Trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu cách người ta xây dựng một đường hầm dưới biển nhé. Hiện nay, có 3 phương pháp chính để thi công đường hầm, đó là phương pháp khoan nổ, phương pháp ống ngầm và phương pháp khiên đào. Trước đây, phương pháp khoan nổ được sử dụng phổ biến hơn. Trước khi thi công sẽ dựa vào điều kiện địa chất và độ lớn của đường hầm mà sẽ có phương án thi công tối ưu nhất. Lúc này, xe khoan nhiều tay sẽ khoan nhiều lỗ có cùng kích thước tại vị trí nổ mìn. Sau đó chuyên gia sẽ tính toán liều lượng thuốc nổ phù hợp và cho vào lỗ. Cuối cùng là tiến hành công việc kích nổ. Khoảng cách giữa mỗi lần nổ được gọi là thước chu kỳ. Phương pháp lý tưởng là nổ mỗi lần một đoạn hầm, rồi đổ bê tông lên trên để gia cố đoạn đường hầm. Mặc dù thi công bằng phương pháp này tương đối nhanh và chi phí rẻ, tuy nhiên hầm dễ bị nứt và rò rỉ nước do chấn động gây ra bởi các vụ nổ. Vì vậy các đường hầm dưới biển hiếm khi được thi công bằng phương pháp này. Phương pháp ống ngầm là phương pháp được sử dụng phổ biến để xây dựng đường hầm dưới biển. Trước hết, cần phải đổ trước nhiều đoạn ống bê tông đúc sẵn trên đất liền. Các cấu kiện bê tông tiêu chuẩn này dài 217 m và nặng hơn 73.000 tấn. Mỗi đoạn ống có 2 ngăn lớn dành cho phần đường cao tốc, một ngăn dành cho đường sắt, một ngăn nữa là lối đi dịch vụ, dành cho công tác bảo trì, sửa chữa đường hầm sau này. Sau đó tàu kéo sẽ kéo thả từng đoạn đến vị trí cần đặt. Cuối cùng là đặt các đoạn ống vào rãnh móng đã được nạo vét và nối chúng lại với nhau. Các đoạn ống sẽ được lắp đặt với độ chính xác đến từng mm, dọc theo chiều dài của đường hầm. Sau khi được đưa vào vị trí, các đoạn ống bê tông được kéo lại với nhau và nước được bơm ra ngoài. Để tránh nước rò rỉ trong đường ống, các vòng đệm cao su được đặt vào giữa các mối nối, đồng thời một lớp cát và sỏi cũng sẽ được rải lên trên các đường ống, để tránh đường ống bị nổi lên. Đường hầm dưới biển của cầu Hồng Kông, Chu Hải, Macau chính là được xây dựng bằng phương pháp ống chìm. Phương pháp thứ ba là phương pháp sử dụng khiên đào. Đây là phương pháp tiên tiến nhất để xây dựng một đường hầm hiện đại. Trong trường hợp này, một máy khoan hầm khổng lồ được sử dụng để hoạt động tự động và giúp cho toàn bộ quá trình đào hầm trở nên dễ dàng hơn. Đây cũng là một phương pháp thi công nhanh hơn và là một công nghệ tuyệt vời để xây dựng một đường hầm ở những khu vực có mật độ giao thông cao. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau xem cỗ máy này làm việc như thế nào nhé! Phía trước của cỗ máy là một bánh xe cắt quay có đường kính lên đến 40 m, có thể cắt mọi thứ trên đường đi của nó. Tùy thuộc vào địa hình khu vực thi công mà các lưỡi cắt này được bố trí khác nhau. Ngay sau đó là hệ thống thủy lực giúp đẩy đầu cắt tiến về phía trước. Các khe hở giữa đường hầm và vách đá được lấp đầy nhanh chóng bằng bê tông đóng dán nhanh. Máy dừng lại cứ sau 2 mét trong phạm vi bảo vệ của tấm chắn của máy đào để đảm bảo đường hầm không bị sập xuống. Một vòng bảo vệ gồm 7 tấm bê tông đúc sẵn sẽ được lắp đặt ngay sau đó. Với các công nhân có kinh nghiệm, công việc lắp 7 tấm bê tông này chỉ mất 25 phút. Các tấm bê tông này được sản xuất bởi một quá trình đặc biệt, với thép bên trong là loại sợi thép cường độ cao.
đường hầm dưới nước là một quá trình tốn kém, nhưng có nhiều ưu điểm hơn so với việc phải xây dựng một cây cầu vượt biển. Ống ngầm hoặc đường hầm khoan là hai phương pháp thi công phổ biến nhất hiện nay. Trên đây là toàn bộ quá trình thi công một đường hầm dưới nước. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Amazing.